Thầy, sao thầy lại làm như vậy? Thầy biết rằng chúng ta không được phép chạm vào phụ nữ. Điều này trái với những gì chúng ta đã học và lối sống của chúng ta. Ta đã đặt cô gái xuống bờ bên kia từ lâu rồi. Nhưng tại sao con vẫn còn mang cô ấy trong lòng? Có một câu hỏi mà không ít người trong chúng ta đều từng tự hỏi. Làm sao để buông bỏ quá khứ và sống trọn vẹn với hiện tại? Câu chuyện hôm nay sẽ giúp bạn tìm ra câu trả lời. Ngày xưa, giữa một vùng đất xa xôi có hai nhà sư đang cùng nhau thực hiện một hành trình dài. Một người là vị sư già, dày dạn kinh nghiệm, tĩnh lặng như một dòng sông yên ả. Người kia là một nhà sư trẻ tuổi tràn đầy lý tưởng và khát vọng học hỏi. Trong suốt chuyến đi, họ đến một con sông rộng lớn đang cuộn chảy dữ dội với những con sóng vỗ mạnh vào bờ đá. Trên bờ, một cô gái trẻ đứng im, mắt ngập tràn lo lắng, không biết làm cách nào để vượt qua dòng sông mà không bị cuốn đi. Nhà sư trẻ chẳng mảy may suy nghĩ, đi thẳng qua cô gái và tiếp tục lội qua sông mà không để ý đến sự khốn khó của cô. Nhưng vị sư già nhìn thấy sự cần giúp đỡ, nhẹ nhàng bước đến. Ông bế cô gái lên và cẩn thận đưa cô qua bờ bên kia, đặt cô xuống đất một cách dịu dàng rồi tiếp tục hành trình mà không một lời. Cô gái cảm ơn rồi vội vã bước đi, còn hai vị sư tiếp tục đi về phía trước. Tuy nhiên, nhà sư trẻ dường như không thể thoát khỏi suy nghĩ về hành động của thầy mình. Trái tim anh nặng trĩu và sau một quãng đường dài, anh không thể không lên tiếng. Thầy, sao thầy lại làm như vậy? Thầy biết rằng chúng ta không được phép chạm vào phụ nữ. Điều này trái với những gì chúng ta đã học và lối sống của chúng ta. Nhà sư trẻ bộc bạch với giọng đầy bối rối. Vị sư già mỉm cười, ánh mắt dịu dàng nhìn về phía xa. Ta đã đặt cô gái xuống bờ bên kia từ lâu rồi. Nhưng tại sao con vẫn còn mang cô ấy trong lòng? Nhà sư trẻ ngạc nhiên lặng người suy nghĩ. Vị sư già giải thích. Ta đã giúp cô ấy vượt qua thử thách của mình và sau đó ta đã buông bỏ. Con thấy đó, một hành động đúng đắn, không cần phải mang theo gánh nặng. Những gì đã qua thì đã qua. Tại sao con lại mang theo nỗi lo lắng của quá khứ? Câu nói của vị sư già như một tia sáng xuyên qua màn đêm đen tối trong tâm hồn nhà sư trẻ. Ông nhận ra rằng đôi khi chúng ta cố chấp giữ lại những gì đã qua để chúng trở thành gánh nặng vô hình trong tâm trí thay vì học cách buông bỏ. Trong cuộc sống, chúng ta không thể thay đổi quá khứ, nhưng chúng ta có thể học hỏi từ nó. Cũng giống như câu chuyện của hai vị sư này, khi chúng ta để lại quá khứ phía sau, chúng ta mới có thể mở ra một con đường tươi sáng phía trước. Nếu cứ bám víu vào những nỗi đau, những thất bại, mỗi lần nhớ đến chúng ta lại tự tạo ra nỗi khổ đau cho chính mình. Vậy, bạn sẽ để lại quá khứ đằng sau và bước tiếp như thế nào? Liệu bạn có thể buông bỏ để tiến về phía trước và tìm thấy sự bình an trong tâm hồn? Hãy để lại suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận và chia sẻ cùng Phật Tâm nhé. Các bạn thân mến, buông bỏ không chỉ là một hành động mà còn là một nghệ thuật sống, một con đường dẫn đến sự tự do tâm hồn. Đó không phải là từ bỏ tất cả hay chối bỏ những gì bạn yêu thương, mà là học cách sống không bám víu, không để những điều đã qua hay những thứ ta sở hữu trói buộc tâm trí và trái tim. Bạn có thể hình dung tâm trí như một chiếc cốc. Khi nó quá đầy, không có gì mới có thể được thêm vào. Nhưng khi bạn sẵn sàng buông bỏ những thứ không cần thiết, chiếc cốc của bạn sẽ trở nên trống rỗng, sẵn sàng đón nhận những điều quý giá hơn. Đức Phật đã dạy rằng, nguồn gốc của khổ đau chính là sự dính mắc vào mọi thứ. Tài sản, danh vọng, cảm xúc hay cả những tổn thương trong quá khứ. Chúng ta thường nghĩ rằng, giữ chặt mọi thứ trong tay sẽ mang lại an toàn. Nhưng thực tế, chính sự bám víu ấy khiến tâm hồn ta nặng trĩu, như người đang gánh cả một ngọn núi mà không thể bước đi. Buông bỏ giúp chúng ta nhìn mọi thứ rõ ràng hơn, yêu thương trọn vẹn hơn. Khi không còn bị ràng buộc bởi sự kiểm soát, chúng ta có thể yêu thương mà không đòi hỏi, giúp đỡ mà không mong cầu, và sống mà không lo sợ. Như câu chuyện của hai vị sư già đã buông bỏ không chỉ cô gái mà còn cả quy tắc cứng nhắc, vì ông hiểu rằng làm điều đúng đắn trong giây phút cần thiết còn quan trọng hơn bám víu vào những khuôn khổ đã đặt ra. Đó là trí tuệ của buông bỏ, không phải phá bỏ mọi nguyên tắc mà là sống với lòng từ bi và sự hiểu biết sâu sắc về hiện tại. Mỗi ngày chúng ta đều có cơ hội để buông bỏ những điều nhỏ bé làm nặng lòng mình. Sự giận dữ, sự oán trách, những kỳ vọng không được đáp ứng. Và trong hành trình đó ta từng bước nhẹ nhàng hơn, thanh thản hơn như một dòng suối mát lành chảy qua những thử thách của cuộc đời. Hãy thử hỏi chính mình,
Tôi đang nắm giữ điều gì khiến tâm hồn mình không bình yên? Có phải là một nỗi đau cũ, một cảm xúc tiêu cực hay một mong muốn chưa thành hiện thực? Bạn có dám buông bỏ để tâm mình được nhẹ nhàng và mở ra cánh cửa đến sự an lạc không? Hãy nhớ rằng, buông bỏ không phải là mất đi, mà là tìm lại chính mình. Một tâm hồn tự do chính là món quà lớn nhất bạn có thể trao tặng cho bản thân. Nếu bạn thấy câu chuyện này ý nghĩa, đừng quên nhấn like, chia sẻ và theo dõi kênh Phật Tâm để không bỏ lỡ những bài học sâu sắc và những câu chuyện đầy cảm hứng ở các video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.